Rồi hoàn thiện cái máy anh em. Đây là con máy 20 phép bản LC chuyên nước ngọt, chuyên sông nước ngọt nha. Anh đi sông hồ nước ngọt. Con máy này nó sẽ phù hợp cho anh em đi cái độ sâu nước nó khoảng tầm chung là trên dưới 3 mét. Có những vùng lý tưởng thì có thể đánh được tới 4-5 thước là bình thường. Ở đây thì cũng có bố trí một cái công tắc cấp áp nè, 2 cấp áp cao áp thấp. Thì anh em chắc cũng biết rồi, áp thấp thì để mình nó sẽ phù hợp với những nơi là nước nó hơi cạn hoặc là nước đục phèn nặng gì đó. Còn mức áp cao là dành cho nước sâu. Máy thì nó có hai cái volume chỉnh, hai volume chỉnh này mình sẽ chỉnh ra được rất là nhiều chế độ, nói chung là đa chế độ chứ không có gọi là 2 hay 3 hay gì hết. Như thế này ha, cái nút đỏ anh em chỉnh tần số chính đó. Còn cái nút xanh là ở khi mà nút xanh dặn maximum về theo chiều kim đồng hồ thì nó sẽ là chế độ xung lì. Khi anh em nhả ngược trở lại nó sẽ về chế độ xung trộn. Anh em muốn chỉnh trộn kiểu gì trộn, và đồng thời thì mình cũng sẽ chỉnh được. Đó, khi mình kết hợp hai nút này sẽ ra rất là nhiều chế độ. Thường thì khi anh em đi rô phi chẳng hạn đi thì mình cứ dặn cao thì không nói đi, cái đó là đơn dễ rồi. Còn ví dụ trường hợp anh em đi cá lóc thì sẽ có hai cách. Một là anh em đi chế độ lì, tần số thấp nó nghe tè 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 thì cá đen cá lóc lên rất là ngon. Lúc đó anh em sẽ phụ thuộc vào cái tay nhấp của mình. Hoặc là muốn cá ở tầng sâu lên nhiều á thì chuyển về chế độ xung nhịp. Cá trắng thì thường là nhịp hơi cao, còn cá đen thì nhịp vừa vừa. Chú ý anh em đây là cái cách làm vợt ha. Cái vợt mình xài dành inox 304 á, dành tròn. Ở trong cái lồng vợt mình chỉ đan lưới ni lông, lưới cước bình thường thôi, đừng có đan đồng kẽm inox gì ở trong hết nha. Tại vì nhiều anh em thấy lấy xài mấy cái vợt đó, những cái vợt đó sử dụng được chứ không phải là không, nhưng mà nó không có hiệu quả cao. Dành tròn, đường kính tối thiểu nghĩa là cái bề ngang của cái hình tròn á, bề ngang hình tròn là phải từ 25, nghĩa là nó hơn một cái gang tay bình thường của một người bình thường, nó dài hơn một gang tay người bình thường, nghĩa là cái dành vợt càng lớn thì đi càng ngon. Đương nhiên là có một số vùng, một số nơi á, thì cỏ rác nhiều này nọ sẽ không phù hợp cho đi vợt lớn, thì mình phải chịu khó làm cái vợt tối thiểu cũng phải từ 25-30. Đối với những máy lớn thì dành vợt lớn đi nó ngon hơn. Để tôi rảnh tôi sẽ cắt cái clip quá trình ráp cái máy này cho anh em coi. Lâu rồi tôi không có làm mấy cái clip dạng đó, tại hôm nay có cái camera quan sát trên đó thì để tôi cắt cái clip ra. Rồi trước mắt thì nó chỉ đơn giản vậy thôi. Đây là hai cò bóp, đây là đầu ra, đen thì mát, đỏ thì lửa. Còn cái dây mát anh em thả thì thả bằng cái dây, nếu mà đi nước ngọt có phèn nhiều á, đi cáp 3 ly 4 ly được rồi, một sợi thì cũng được. Chú ý là nếu mà đi nước cạn thì đừng có hạn chế cái dây mát nó lết dưới đất, hạn chế thôi chứ cũng không cần phải tuyệt đối quá. Còn trường hợp mà nước ít phèn á thì cứ thả khoảng 2 cộng cũng được, 2 cộng 4 ly cũng được, 2 cộng 3 ly hoặc 4 ly cũng được. Nhắc anh em nè, mát của những cái máy như thế này á, những cái máy điện tử á, nó không có cần nhiều, chỉ cần đủ là được. Dư là hại chứ không có lợi nha, dư mát là hại chứ không có lợi. Thấy nhiều anh em đi cái dàn mát thấy hết hồn vậy đó, rồi than. Rồi ok xong ha. 20 phép LC phiên bản đi chuyên sông hoặc là hồ, một vợt.